Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 131, sau khi La Phong cùng Hồng vượt qua vòng đầu tiên, mọi người đã liền trở về cùng nhau ăn mừng chiến thắng. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Tương Thiên Thần rất nhanh đã mang thông tin về ba người La Phong đưa cho người đàn ông già nua kia xem. Sau đó, thanh âm Tương Thiên Thần vang lên nói, không biết trong ba người này, quân chủ có hứng thú với ai hay không? Nghe vậy, vị quân chủ kia nói, ông ta rất có hứng thú với ba người này. Tuy nhiên, ông ta có muốn chờ tới vòng thứ 2 mới đưa ra quyết định. Bật mí một chút, vị quân chủ này chính là Lạc, một người được mệnh danh là mạnh nhất trong cấp bậc giới chủ hiện tại, chỉ còn một chút nữa đã thành bất hủ. Cũng trong lúc đó, sau trận chiến, La Phong rất nhanh đã bước vào quá trình tu luyện của mình. Hiện tại, anh ấy đang tu luyện huyễn kiếm thức. Sau một hồi, La Phong mới tỉnh lại rồi lẩm bẩm nói, lôi đài quyết chiến, đối thủ ai ai cũng cường đại. Đến lúc đó, có lẽ sẽ phải sử dụng diễn thần binh ngay từ đầu. Nghĩ đến đây, La Phong sắc mặt bất chợt nghiêm nghị. Thế nhưng cũng đúng vào lúc này, thanh âm Hồng đột nhiên vang lên nói, La Phong, có một vị khách không mời. Nghe vậy, La Phong liền dừng việc tu luyện lại và rời đi khỏi nơi này. Vừa đi ra bên ngoài, La Phong cùng Hồng và Lôi Thần đã thấy Bố Lạc Lâm chờ mình ở phía trước. Còn phía bên kia, nhìn thấy ba người La Phong xuất hiện, Bố Lạc Lâm thanh âm đã vang lên nói, La Phong, ta đến để truyền ý chỉ của đế hoàng cho lãnh chúa địa cầu. Nghe vậy, La Phong cùng Hồng và Lôi Thần tiến lên. Sau đó, hai bên cũng liền ngồi vào bàn đàm phán. Lúc này, với địa vị của La Phong, Bố Lạc Lâm cũng không dám gây khó nữa. Chính vì thế, cuộc đàm phán diễn ra trong yên bình. Ở bên ngoài, Bà Ba Tháp và lão già trí năng theo dõi cuộc đàm phán cũng gật đầu nói, đám người Bố Lạc Lâm có vẻ như đã không thể làm khó chúng ta nữa rồi. Nghe vậy, Bà Ba Tháp cũng gật đầu, hai người cứ thế bàn luận. Còn La Phong cùng Bố Lạc Lâm, sau một hồi đàm phán, bọn họ cũng dừng lại. Cho đến cuối cùng, Bố Lạc Lâm vẫn mang đến một tin không tốt cho lắm. Sau đó, cô ta mới rời đi. Khi Bố Lạc Lâm vừa biến mất, La Phong cùng Hồng và Lôi Thần cũng liền cùng nhau bàn bạc một chút. Hiển nhiên, bọn họ hiểu lần này Bố Lạc Lâm tới chẳng tốt chút nào. Thời gian qua đi, không lâu sau, suốt cuộc vòng thứ 2 cũng chuẩn bị bắt đầu. La Phong cùng Hồng và Lôi Thần mau chóng tới sảnh chờ. Trước khi đi, La Phong cùng Lôi Thần không quên khích lệ nói, Hồng ca, huynh nhất định phải cẩn thận đấy. Nghe vậy, Hồng cũng liền gật đầu. Sau đó, anh ấy cũng nhanh chóng đi tới sảnh chờ. Vừa vào bên trong, Nạp Bỉ Ni thấy Hồng, ánh mắt hắn ta đã liền nhìn chằm chằm vào đối thủ. Còn Hồng, anh ấy cũng liền đáp lại với ánh mắt đầy sắc bén. Ở bên ngoài, theo dõi từng cử chỉ và hành động của Hồng và Nạp Bỉ Ni, Bố Lạc Lâm thanh âm vang lên nói, trận chiến này, Hồng sẽ được mở mang khoảng cách thực lực giữa bọn họ. Dứt lời, cô ta cười nhẹ rồi nhìn về phía màn hình. Trở lại với Hồng, sau một thời gian chờ đợi, vòng thứ 2 cũng bắt đầu, một thanh âm vang lên nói, lôi đài chiến, trận đấu nhóm thứ 161 sắp bắt đầu. Nghe vậy, Hồng cùng Nạp Bỉ Ni, Dã Nhân và Ma Chùy ánh mắt liền trở nên sắc bén. Điều này cũng bởi, tiếp theo đây, bốn người này sẽ vào chung một nhóm đấu. Rất nhanh, bốn thân ảnh đã được truyền đến khu vực chiến đấu. Sau đó chỉ trong tích tắc, đám cường giả đã tìm đến nhau. Lần này, đối diện với Ma Chùy chính là Dã Nhân, đối thủ nặng ký nhất của nhóm thi đấu 161. Có thể nói, trận chiến này là cực kỳ căng thẳng. Còn Hồng, trong lúc đó, anh ấy cầm trường thương trong tay rất nhanh cũng lao về phía một đám cao thủ thiên tài tiến hành hội chiến. Thời gian trôi qua, trong nhóm 161 đã có rất nhiều người phải chịu thất bại. Thế nhưng, Hồng vẫn vững vàng và chưa chịu khuất phục. Tuy nhiên, trong nhóm này, Dã Nhân lại quá mạnh. Mỗi nơi mà hắn đi qua, đối thủ cứ thế tan biến. Quả thực, hắn ta quá kinh khủng. Bên ngoài, theo dõi trận chiến của Hồng, La Phong cùng Lôi Thần cũng vô cùng chăm chú. Tuy nhiên, theo ánh mắt họ nhìn lên, không lâu sau, Hồng đã gặp phải cường địch. Lần này, đối diện với Hồng lại một nữ tử, cô ta rất mạnh. Vừa khi gặp Hồng, cô ta đã liên tiếp lao về phía anh ấy mà đánh không cho Hồng có cơ hội để nghỉ ngơi một chút nào. Tuy nhiên, Hồng sử dụng lĩnh vực của mình cũng vô cùng thuần thục. Bởi thế, trận chiến này diễn ra hết sức căng thẳng. Ở bên ngoài, quan sát trận chiến này, vị quân chủ kia cũng vô cùng hài lòng khi thấy Hồng sử dụng lĩnh vực một cách thuần thục như vậy. Cứ như thế, cuộc chiến trong nhóm 161 diễn ra vô cùng quyết liệt. Còn La Phong, sau thời gian chờ đợi, anh ấy cuối cùng cũng xuất chiến. Và liệu rằng La Phong sẽ chiến đấu với ai? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Tập 132 Thôn Vệ Tinh Không đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!